Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình muốn ăn sữa chua, cho nên mình luôn tiện mình làm sữa chua và chia sẻ với các bạn cái cách làm sữa chua mềm, mịn, dẻo, cực kỳ ngon luôn. Và cách làm của mình nó rất đơn giản. Sau khi các bạn xem cách làm của mình thì đảm bảo 100% nó sẽ ngon, thơm, dẻo, mềm nhé. Và ở đây có một cách đặc biệt nữa là khi mình làm giá ua, mình sẽ không có dùng dây thun để cột, mà khiến cho cái bao này tự động nó cột luôn, chỉ cần đếm 1, 2, 3 cột là tự động ship chắc chắn luôn. Đấy. Trước tiên các bạn sẽ cần 2 hũ da ua để làm cái, để ở nhiệt độ phòng nhé các bạn. Tiếp theo là 2 lon sữa ống thọ và 1 lít sữa Vinamilk, sữa tươi nhé, có đường hoặc không đường cũng được. Và đây là 1 lít nước và cần một cái thau để trộn sữa chua. Các bạn lưu ý thau phải khô hoàn toàn, sạch sẽ nhé, còn mà dơ hoặc một giọt nước thôi là sẽ không có thành công nha. Các bạn sẽ chuẩn bị một cái thùng xốp để ủ. Các bạn sẽ đổ da ua vào cái chậu này. Các bạn sẽ cho 2 cái lon sữa ống thọ này vào luôn. Các bạn sẽ quấy cái sữa chua và sữa ống thọ này theo một chiều nhé các bạn, không có đánh theo chiều ngược lại nhé. Các bạn khi nào thấy cái sữa này nó đều như vậy là được. Bây giờ các bạn sẽ đổ nước lúc này các bạn chuẩn bị vào và để đun sôi. Nếu bạn nào muốn ăn chao ua ngọt thì các bạn sẽ thêm đường 100g. Đấy, còn mình không có muốn ăn đường thì mình để không vậy thôi. Trong khi các bạn đun nước thì các bạn sẽ đổ sữa này vào, và vừa đổ các bạn sẽ vừa quấy luôn. Bây giờ các bạn sẽ đổ nước vừa đun sôi xong, và các bạn lưu ý nhìn xem mình này, mình đổ rất là từ từ, vừa đổ các bạn sẽ vừa quấy nhé. Các bạn sẽ không có đổ nước sôi ồ ạt, bởi vì nó sẽ làm chết men nhé các bạn. Đổ từ từ thôi, như thế này. Khi mà các bạn trộn nước như thế này thì sau khi trộn hết nước thì nhiệt độ cái chậu này nó khoảng tầm 50 độ C các bạn. Và nhiệt độ bây giờ nó khoảng tầm 50 độ C các bạn. Mình sẽ đo các bạn xem nhé. Sau khi trộn cái nước sôi xong thì mình sẽ đóng vào bịch nhé, để đem đi ủ. Rồi, đây là cách cột bịch da ua của mình này, không dùng dây thun giống lúc nãy mình nói các bạn. Các bạn sẽ túm cái đầu lên như thế này nha. Rồi, các bạn sẽ dùng một sợi dây, các bạn đặt phía sau thế này nhé. Rồi các bạn sẽ vòng này, vòng tay đây, đưa ra sau đấy, và vòng này qua này, vòng này qua như vậy, thấy không? Rồi bây giờ các bạn sẽ rút nó đi, rút nó, kéo mạnh luôn thì sợi thun nó tự động thắt, thấy không? Rồi các bạn sẽ rút ra thôi. Đó, nó là rút như thế này, không cần dùng tới dây thun nhé các bạn. Rồi, ok. Rồi các bạn sẽ dùng một cái khăn và các bạn đẩy lên nhé. Rồi, sau khi các bạn đẩy nắp thế này thì các bạn sẽ để im nhé, cố định, không được xê xịt, không được bưng bê đi chỗ khác, và để như vậy suốt 12 tiếng đồng hồ. Như vậy là mình đã ủ được 12 tiếng, và bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem nhé, da ua như thế nào. Thấy không các bạn, ha, da ua bây giờ đã rất là đặc này. Đấy, mình có làm sẵn một cái hũ màu thế này để các bạn xem, và bây giờ mình sẽ mở ra các bạn xem cái da ua nó sẽ mềm và nó dẻo thế nào nhé. Đây, và mình dốc ngược lại nó vẫn không có ra các bạn. Không ra luôn nhá. Còn cái phần này các bạn có thể là bỏ vào tủ lạnh nhé, để cất và ăn từ từ. Các bạn thấy clip hay thì tặng mình một like nhé, và nhớ chia sẻ bạn bè các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé.